chào bạn. Có một khán giả góp ý mình nói về một chủ đề là truyền thông là quyền lực thứ tư. Thực ra câu này có thể hiểu biết bằng hai cách. Một là truyền thông là quyền lực thứ tư ngoài quyền lực lập pháp, hành chính và tư pháp. Hai là truyền thông là quyền lực thứ tư ngoài quyền lực của quý tộc, bình dân và giáo hội. Nhưng dù sao, hai cách hiểu biết này đều có nhấn mạnh một điều là truyền thông có năng lực hướng dẫn dư luận, cho nên có thể ảnh hưởng chính trị, trong đó có thể mang lại cả lợi ích và tổn hại. Lợi ích của truyền thông là truyền thông có thể giám sát chính phủ, phơi bày hành vi xấu xí của chính phủ, làm chính phủ không dám hư hỏng. Tổn hại của truyền thông là truyền thông có thể nói dối, làm người ta bị giáp mũi hay lạc hứng, hay là người ta tận dụng truyền thông công kích nhau, làm xã hội phân cực. Và trong tình huống của bây giờ, chúng ta có thể nhìn thấy rằng tổn hại của truyền thông là hiển nhiên hơn lợi ích của nó, tại vì mạng xã hội thực sự tạo điều kiện cho nhiều tin giả fake news lây truyền và ý kiến xã hội càng ngày càng phân cực. Và bây giờ nước Mỹ đang tìm cách chế ngự quái vật mạng xã hội. Mình thẳng thắn báo cho các bạn, vì nói về chủ đề của truyền thông, mình thực sự có trải nghiệm nhiều lần thất bại trong việc viết bài, tại vì mình không thể tìm được kết luận. Khi bắt đầu mình nghĩ rằng bây giờ sở dĩ mạng xã hội có tạo nên khủng hoảng truyền thông, đó là vì mạng xã hội là một công cụ truyền thông vừa mới ra mắt. Trước khi mạng xã hội, mỗi khi có công cụ truyền thông mới vừa mới ra mắt, cũng có tạo nên khủng hoảng truyền thông. Ví dụ máy TV và máy ảnh có thể trình bày hình ảnh xúc động tình cảm nhiều hơn. Khi báo chí xuất hiện vào thế kỷ 17, cũng được nhiều người tận dụng để thâu tóm dư luận đại chúng. Nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ không thấy báo chí, máy TV và máy ảnh rất nguy hiểm. Cho nên mình nghĩ rằng có lẽ chỉ cần trải qua một đoạn thời gian, cuối cùng nhân loại cũng sẽ tìm được cách để kiểm soát những tổn hại của công cụ mới. Ví dụ vào ngày xưa người ta rất sợ virus máy tính, nhưng bây giờ đã không sợ lắm. Nhưng mà sau đó mình phát hiện mình sai rồi. Từ khi báo chí xuất hiện đến khi mạng xã hội ra mắt, lịch sử truyền thông đại chúng đã trải qua 500 năm rồi. Nhưng thực ra, nhân loại không có phát triển ra phương tiện mà có thể càng ngày càng khéo léo để kiểm soát tổn hại của truyền thông. Nói chuyện hơn, nhân loại chỉ có thể làm quen với tổn hại của truyền thông, không dễ bị ảnh hưởng thôi. Vì trình bày sự phát hiện này, trong video hôm nay, mình phải nói cùng với sự phát triển trí thức luận. Tất nhiên, mình sẽ từng là giới thiệu một cái giản dị. Mục đích chỉ là vì chỉ ra một điều là bây giờ nhân loại ta phải làm quen với một tư duy là thế giới có nhiều hiện tượng. Tư duy của chúng ta phải theo kịp với tốc độ ra mắt của công cụ truyền thông. Đầu tiên, chúng ta phải làm rõ một điều là bản chất của tổn hại truyền thông là gì. Có lẽ đối với nhiều người sẽ ngay lập tức nghĩ rằng chắc chắn là vì truyền thông có thể làm dư luận bối rối. Ok, thì chúng ta phải đi xem xét sự bối rối dư luận đầu tiên của nhân loại, đó là cổ Hy Lạp. Văn minh cổ Hy Lạp thi hành chính trị dân chủ đầu tiên của nhân loại. Đối với họ, dư luận đại chúng tự nhiên là một vấn đề rất quan trọng. Họ có ý thức rằng để tạo nên dư luận đại chúng tốt lành thì người dân phải có tự do ngôn luận. Trong đó, mỗi công dân đều nên có thể phát biểu ý kiến một cách bình đẳng. Đó gọi là isegoria. Ngoài ra, mỗi người đều nên có thể phát biểu bất cứ ý kiến gì. Đó gọi là prahysia. Đáng tiếc là cuối cùng chính trị dân chủ của cổ Hy Lạp thất bại. Và theo Plato, đó là vì sophist làm dư luận bối rối. Sophist vốn có nghĩa là những người có kiến thức, có thể mưu sinh bằng cách dạy họ mấy môn kiến thức cho người ta. Nhưng mà sau đó có một từ ngữ gọi là sophism, đó có nghĩa là chủ nghĩa ngụy biện. Trong hiện đại, sophist cũng có nghĩa là nhà ngụy biện. Theo Plato, sở dĩ sophist từ thầy giáo biến thành nhà ngụy biện là vì họ bị hư hỏng khi sử dụng tu từ họ rhetoric. Mình thấy có lẽ tu từ học không phải là một phiên dịch tốt cho rhetoric. Tại vì nhắc đến tu từ học chỉ sẽ làm người ta liên tưởng đến học vấn về sử dụng từ ngữ. Nhưng ý nghĩa nguyên thủy của rhetoric là học vấn về nói chuyện trước quần chúng. Đó là những mệnh năng lực thuyết phục người ta. Nếu bạn có đọc sách rhetoric của Aristotle thì sẽ phát hiện có nhiều nội dung là liên quan đến nên làm thế nào để tận dụng tình cảm và tính tình của người ta để nâng cao sức thuyết phục ngôn luận của chính mình. Cho nên rhetoric không hẳn là học vấn về trình bày vấn đề và biện luận, cũng bao gồm kỹ năng quan sát phản ứng và tính tình của người ta và kích thích tình cảm của người ta. Có một điều đáng suy ngẫm là Plato có đặc biệt phân biệt sophist với philosopher, tức là nhà triết học. Plato đặc biệt chỉ ra rằng nhà triết học là những người hiểu biết nguyên lý ở đằng sau và có thể chỉ ra sự thật sau hiện tượng cho người ta coi, giống như một người có thể chỉ ra sự vật chân chính sau bóng tối.